Rồi, thì chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Điện tử Tấn Khang ha. Thì hôm rồi thì mình cũng đã làm những cái video clip về hướng dẫn sửa chữa đồ quá là nhiều rồi. Thì hôm nay mình sẽ quay một cái video clip này, mà cái video clip này chỉ mang tính chất là minh họa thôi nha các bạn, chỉ là clip vui giải trí thôi ha. Thì mình hôm nay thì mình sẽ thử đốt loa bằng cái âm ly công suất lớn. Thì ở đây là những chiếc loa nó đã hư hỏng hoàn toàn ha các bạn, nhưng mà nó chưa có đứt, thì lo làm màn rồi tất cả nó đã gần như muốn hư rồi. Thì những cái loa này thì bắt buộc người ta phải làm lại mới toàn bộ thôi. Thì mình cũng tranh thủ là mình sẽ đốt thử những cái chiếc loa như thế này bằng cái âm ly công suất lớn sẽ như thế nào ha các bạn. Rồi, thì đầu tiên mình sẽ đốt với mình sẽ tiến hành mở máy lên nha các bạn. Đây các bạn nghe không? Đó, một chiếc nha các bạn. Thì con chúng ta đã bị bóc phá hoàn toàn nha các bạn. Tôi thấy có mùi luôn nha các bạn. Thì một tí nữa sau khi xong thì mình sẽ bóc cái màn loa ra cho các bạn xem luôn. Rồi, khói đã lên nha các bạn. Mùi rất là khác nha các bạn. Thì hôm nay mình cũng làm cái clip là nghịch thử nha các bạn. Thì sau những clip này mình sẽ bắt tay rồi trở lại làm những cái clip khác. Đây các bạn, khi cái nguồn cảm nó qua điện nhiều quá thì nó sẽ sinh ra cái hiện tượng cảm biến điện tử đây các bạn, rất là nóng nha các bạn. Đây nè. Rồi, thì sẽ tiến hành đóng, là mình sẽ thử xem chiếc loa nó sẽ thấy như thế nào ha. Cái loa chúng ta nó bị đụng ha các bạn. Rồi, thế là xong. Hy sinh ha các bạn. Đây các bạn, mình đã mắc rồi các bạn. Thì chiếc loa của ta nó đã bị cọ con nha các bạn. Thì đây mình cũng sẵn sàng là mình sẽ thử luôn. Mình đã nghe mùi rồi các bạn. Đây các bạn, mình sẽ thử ha. Đây các bạn, con chúng ta đã bị nám này nha các bạn. Thì cái em này mình coi giống như là nó đã bị đốt rồi nha các bạn, đốt không nổi nha các bạn. Rồi xem như chiếc con chúng ta nó đi vậy nha các bạn. Mùi rất là hôi nha các bạn. Rất nóng, rất là nóng luôn nha các bạn. Rất là nóng phần dưới. Rất nóng. Thì mình sẽ tiến hành đốt thử như thế nào nha các bạn. Không còn nghe tiếng được nữa nha các bạn. Và đây các bạn, đây chính là chiếc loa chép kỳ nãy ha, đứt lên khói các bạn. Đây các bạn xem đây, cháy hết chân nha các bạn. Đây, cháy đen hết chân. Chiếc loa chép như này nó cháy rất là dễ thôi. Còn với phần loa này thì mình đã khử, mình đã xả keo chân rồi, mình sẽ nhấc cái màn lên luôn ha các bạn. Đây các bạn.
Đây, lo sử dụng con hai lớp nha các bạn thấy chưa, cái con nè, đây lý do là tiếng nó bị đục là bị nám, nó bị chập chân nha các bạn. Đây các bạn thấy không, đây đây nám hết nha các bạn. Thì đó, đây mùi rất là khét thôi, khét nha các bạn, cháy bị gì tại vì nó cháy. Thì các bạn thấy với những chiếc lo khi mà các bạn ở nhà gia đình các bạn sử dụng mà quá công sức á, thì tình trạng cháy như thế này á, thì nó xảy ra rất là nhiều ha. Cho nên là các bạn phải ghép và sử dụng làm sao cho nó hợp lý nhất. Thì sau những cái clip giải trí như thế này thì mình sẽ quay trở lại với những cái clip mà hướng dẫn cho các bạn sửa chữa những cái thiết bị, và mình sẽ làm một cái clip nói về cái cách cũng như là đấu lo mắc song song hay mắc nối tiếp như làm sao như thế nào ha. Thì cái vấn đề này hiện nay cũng rất là nhiều người quan tâm đến ha. Thì mình sẽ làm một clip mắc như thế nào để phù hợp với cái công suất của chiếc âm ly gia đình bạn. Thì video mình đến đây là kết thúc, và mến chào lại các bạn ở video lần tiếp theo nha. Thì video lần tiếp theo mình sẽ mang đến cho các bạn những cái video về cách sửa chữa như cách sử dụng các thiết bị điện tử ha. Rồi hẹn gặp lại các bạn ở video lần tiếp theo. Các bạn nhớ bấm đăng ký kênh để cập nhật những cái video sớm nhất do bên kênh điện tử Tiến Khang làm ra ha. Rồi mến chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn.